Bắt đầu luôn nhé! Trong bài phân tích hôm nay, chúng ta sẽ lùi bước thời gian, quay thẳng về một bầu không khí cực kỳ căng thẳng và u ám của Đại Việt năm 1442. Đây là lúc xảy ra một cái chết vô cùng đột ngột, kéo theo hàng loạt hệ lụy chính trị khổng lồ, làm rung chuyển cả một vương triều. Vụ án Lệ Chi Viên, hay nhiều người vẫn quen gọi là thảm án vườn vải, thực sự không chỉ là một trang sử bi thương đâu, mà nó giống như một câu đố khổng lồ về quyền lực, về những âm mưu tàn khốc và tất nhiên về sự mong manh của số phận con người dưới thời phong kiến. Thử tưởng tượng thế này, làm thế nào mà một vị khai quốc công thần vĩ đại như Nguyễn Trãi, người vừa mới có vinh dự lớn lao là đón tiếp vị hoàng đế trẻ tuổi, tài chính nhà mình, lại có thể rơi tọt xuống vực thẳm sâu nhất của bi kịch. Mọi người biết không, chỉ vỏn vẹn trong vòng 12 ngày ngắn ngủi, toàn bộ gia tộc của ông bị khép vào cái tội tày đình nhất, giết vua. Và kết cục là bản án tru di tam tộc kinh hoàng. Đây thực chất là một vở kịch chính trị quy mô lớn, đầy rẫy những uẩn khúc mà chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách ngay bây giờ. Để hiểu rõ ngọn ngành, chúng ta phải quay lại cái đêm tháng 8 năm 1442 đó. Hoàng đế Lê Thái Tông, lúc bấy giờ mới 20 tuổi, đang ở độ tuổi tràn đầy sinh lực nhất, lại băng hà một cách vô cùng bí ẩn. Chuyện xảy ra sau khi nhà vua thức suốt đêm cùng lễ nghi học sĩ Nguyễn Thị Lộ. Bà là người thiếp 40 tuổi tài hoa của Nguyễn Trãi, rất được nhà vua sủng ái vì sự thông tuệ và tài văn chương. Nhưng chính cái chết đột ngột của nhà vua đã lập tức biến bà trở thành mục tiêu của một bản án tàn khốc. Cả triều đình ngay lập tức quy tội bà là hung thủ hạ độc vua. Điều khiến người ta thật sự phải rùng mình chính là tốc độ chóng mặt của chủ sự kiện này. Thử điểm lại các mốc thời gian nhé. Tháng 7, nhà vua đi tuần thú miền Đông và ghé thăm Nguyễn Trãi tại chùa Côn Sơn. Mọi thứ vẫn bình thường. Nhưng đến mùng 4 tháng 8, vua đến Lệ Chi Viên và băng hà đột ngột. Ngày mùng 6 tháng 8, thi hài được bí mật đưa về kinh đô rồi mới chính thức phát tang. Và chấn động nhất là, chỉ 10 ngày sau đó, vào ngày 16 tháng 8, bản án tru di tam tộc lập tức giáng xuống đầu gia tộc Nguyễn Trãi. Mọi thứ diễn ra quá chớp nhoáng, gần như không hề có một cuộc điều tra thấu đáo nào được tiến hành. Sự vội vã này chính là điểm mấu chốt khiến các học giả đời sau không ngừng đặt câu hỏi, phải chăng đây là một kịch bản đã được dàn xếp từ trước? Bởi vì, ẩn bên dưới cái vỏ bọc của một vụ đầu độc đơn thuần, thực chất là một mớ bòng bong cực kỳ phức tạp. Khi chúng ta đối chiếu các ghi chép lịch sử, sẽ thấy rõ những dòng chảy ngầm đáng sợ của một cuộc khủng hoảng tranh giành quyền lực. Trong nội bộ hoàng cung nhà Lê lúc bấy giờ, các phe phái đang đấu đá vắt kiệt sức lực của nhau để tranh đoạt vị thế kế vị ngai vàng. Cụ thể hơn, điểm mấu chốt của toàn bộ cuộc khủng hoảng này nằm ở cuộc đối đầu sinh tử giữa hai người phụ nữ quyền lực bậc nhất hậu cung. Một bên là Hoàng Thái hậu Nguyễn Thị Anh, mẹ của đương kim thái tử Ban Cơ, tức là người đang nắm trong tay quyền lực tối thượng. Phía bên kia là tiệp dương Ngô Thị Ngọc Giao, bà lúc này đang thất sủng nhưng lại mang trong mình giọt máu của hoàng đế. Lịch sử ghi nhận bà Ngọc Giao được vợ chồng Nguyễn Trãi và Nguyễn Thị Lộ bí mật cưu mang và bảo vệ có những âm mưu hãm hại. Chính cuộc chiến giữa hai người mẹ của hai vị hoàng tử này đã châm ngòi cho toàn bộ thảm kịch. Theo nhiều phân tích lịch sử, giả thuyết lớn nhất được đưa ra là Hoàng Thái hậu Nguyễn Thị Anh có động cơ cực kỳ rõ ràng để ra tay. Đầu tiên, đương nhiên là bà cần bảo vệ tuyệt đối ngai vàng cho con trai mình. Thứ hai, có một yếu tố rất nhạy cảm lúc bấy giờ, đó là những lời đồn đại dị nghị rằng bà đã mang thai trước khi vào cung và thái tử Ban Cơ không phải là con ruột của vua. Nếu Nguyễn Trãi mà tâu việc này lên nhà vua thì sao? Vị thế của mẹ con bà chắc chắn sẽ sụp đổ hoàn toàn. Và lý do cuối cùng, đó là sự thù hận sâu sắc dành cho vợ chồng Nguyễn Trãi vì họ đã cả gan che chở cho tình địch của bà. Chi tiết về cuộc giải cứu tình địch này thực sự vô cùng quan trọng. Chính hành động trượng nghĩa, bí mật đưa tiệp dương Ngô Thị Ngọc Giao đi trốn tại chùa Huy Văn của Nguyễn Trãi và Nguyễn Thị Lộ đã mang lại cho họ một kẻ thù chí mạng. Đứa bé trong bụng bà Ngọc Giao lúc đó không ai khác, sau này chính là Hoàng đế Lê Thánh Tông vĩ đại. Nói cách khác, bằng việc cứu giữ giọt máu hoàng gia này, Nguyễn Trãi đã vô tình bước một chân vào ngay giữa tâm bạo của cuộc chiến quyền lực tàn khốc. Và thú vị ở chỗ, những chứng cứ lịch sử đôi khi lại được cất giấu trong những vần thơ. Ngay trong gia phả của dòng họ công thần Đinh Liệt, đã bí mật ghi chép lại việc thái tử Ban Cơ không mang dòng máu của vua thông qua những bài thơ ẩn ý, hay chúng ta hay gọi là nói lái đó. Đoạn thơ này cũng đặc biệt nhắc đến hai vị hoạn quan là Đinh Phúc và Đinh Thắng. Đây chính là những người nắm giữ bí mật về ngày giờ mang thai thật sự của Thái hậu. Những vần thơ này được giới nghiên cứu coi là những manh mối cực kỳ đắt giá, củng cố thêm cho giả thuyết về một âm mưu chính trị tày trời. Tiếp nối những manh mối đó, có một tình tiết làm cho giả thuyết âm mưu càng thêm phần vững chắc. Mọi người để ý nhé, chỉ chưa đầy một tháng sau khi gia tộc Nguyễn Trãi bị hành quyết, thì vào ngày 9 tháng 9 năm 1442, hai vị hoạn quan Đinh Phúc và Đinh Thắng cũng bị xử tự luôn bằng lệnh của triều đình, mà lúc này người nhiếp chính lại chính là Thái hậu Nguyễn Thị Anh.
Trùng hợp thay, trước khi bị chém, Nguyễn Trãi từng thốt lên lời hối hận vì đã không nghe theo lời của hai người này. Việc triều đình vội vã diệt khẩu hai nhân chứng then chốt như vậy thực sự cho thấy dường như có một bí mật động trời nào đó đang bị chôn vùi. Vậy đó là giả thuyết về một âm mưu. Nhưng phần tiếp theo đây chúng ta sẽ cùng xem xét một góc nhìn phản biện, nguyên nhân tự nhiên và tính khách quan của lịch sử. Rõ ràng, khi đánh giá bất kỳ sự kiện nào trong quá khứ, chúng ta không thể chỉ chăm chăm vào một góc nhìn duy nhất được. Nếu đặt hai quan điểm này lên bàn cân, chúng ta sẽ thấy gì? Một bên là thuyết âm mưu cực kỳ phức tạp và lý kỳ như chúng ta vừa bàn, còn bên kia lại là một nguyên nhân hoàn toàn tự nhiên. Hoàng đế đơn thuần là mắc một cơn bệnh cấp tính hiểm nghèo, như sốt rét chẳng hạn, trong quá trình đi tuần hành và rồi đột ngột qua đời. Thực tế thì, các sách sử lớn như Khâm định Việt sử Thông giám Cương Mục hay những ghi chép của nhà bác học Lê Quý Đôn đều có nhắc đến chi tiết nhà vua mắc chứng sốt rét ác tính. Thậm chí còn ghi lại việc đại thần Trịnh Khả túc trực hầu thuốc suốt đêm hôm đó, chứ không chỉ có riêng bà Nguyễn Thị Lộ. Đi sâu hơn vào góc nhìn phản biện này, nhà nghiên cứu lịch sử Vũ Thị Thường đã đưa ra những lập luận vô cùng sắc bén và thực tế. Thứ nhất, Hoàng đế Lê Thái Tông là một người rất dũng mãnh, từng thân chinh cầm quân dẹp loạn, không hề dễ bị hạ sát. Thứ hai, con trai của Thái hậu lúc đó đã ngồi rất vững trên ghế thái tử rồi, bà thực sự không có lý do gì phải mạo hiểm hạ sát cả chừng mình. Về phần Nguyễn Trãi, lúc bấy giờ ông đã cáo quan lui về ở ẩn, chỉ giữ một chức vụ rất thấp là trông coi đền chùa. Quyền lực của ông hoàn toàn không đủ để tạo thành mối đe dọa trực tiếp đối với vị thế của Hoàng Thái hậu. Những văn bản luật pháp và tài liệu học thuật từ thời đại này nhắc nhở chúng ta một điều rất quan trọng. Việc đọc hiểu lịch sử đòi hỏi một lăng kính hết sức thận trọng và khách quan. Đôi khi, cái chết thực sự chỉ là một bi kịch đau lòng do bệnh tật gây ra, nhưng ngặt nổi, nó lại xảy ra quá đúng thời điểm. Và thế là các phe phái đối lập lập tức chớp lấy cơ hội để thanh trừng lẫn nhau. Có khả năng, những ghi chép đương thời đã bị bóp méo bởi những mưu đồ chính trị của phe chiến thắng, nhằm biến một tai nạn tự nhiên thành một thứ vũ khí hoàn hảo để tàn sát những công thần không cùng phe cánh. Nhưng dù sự thật của cái đêm tháng 8 u ám năm đó là gì đi chăng nữa, thì điều an ủi là công lý cuối cùng cũng đã lên tiếng. 22 năm sau thảm án, chính cậu bé trong bụng mẹ được Nguyễn Trãi cứu sống năm xưa, lúc này đã là Hoàng đế Lê Thánh Tông, đã chính thức xuống chiếu minh oan cho ân nhân của mình. Lời minh oan được đúc kết qua câu thơ nổi tiếng, ức trai tâm thượng quan khoe tảo, nghĩa là lòng của Nguyễn Trãi sáng như sao khuê. Đây chính là sự ghi nhận tột bậc của hoàng gia và của cả lịch sử, dành cho sự trong sạch, lòng trung thành cũng như nhân cách vĩ đại của ông. Khép lại bài phân tích hôm nay, sự kiện Lệ Chi Viên có lẽ sẽ mãi mãi là một khoảng trống chứa đầy sương mù. Liệu đó là một vụ mưu sát tàn nhẫn được lên kế hoạch tỉ mỉ để bảo vệ quyền lực, một sự trùng hợp bi thảm do bệnh tật, hay đơn giản nó là minh chứng rõ ràng nhất cho việc lịch sử luôn luôn được viết bởi những kẻ chiến thắng? Dù cho giả thuyết nào mới là sự thật, thì bài học về sức mạnh của quyền lực, về sự công bằng và số phận con người trước guồng quay vô tình của lịch sử vẫn còn nguyên giá trị. Lịch sử cuối cùng không chỉ là những gì đã qua, mà nó là tấm gương sắc lẹm để chúng ta thấu hiểu bản chất của quyền lực. Hẹn gặp lại mọi người trong những hành trình khám phá tiếp theo nhé!